Mình sẽ bắt đầu thôi nhỉ. Ok, xin chào tất cả các anh chị em. Lần đầu tiên thì Jimmy cũng cảm ơn tất cả mọi người đã quan tâm đăng ký vào cái ờ, khóa học về Malo này. Cái khóa học này thì cũng là trong một cái đề xuất mà được tài trợ bởi cái Catalyst ở trong cái fund 11. Đấy, thì chắc là mọi người cũng biết nhiều một chút hoặc là biết qua một chút về cái ngôn ngữ lập trình Malo này. Thì cái ngôn ngữ lập trình Malo này thì nó cũng chuyên về các cái hợp đồng tài chính, và nó là một cái loại ngôn ngữ lập trình mà nó hướng về cái người dùng là bình thường là nhiều hơn. Đấy thì trong cái khóa học đào tạo này của khóa học đào tạo này của mình ấy, thì nó cũng bao gồm là 8 buổi. Thực ra là 8 buổi thì cũng sẽ không thể học hết được về về Malo. Tuy nhiên thì cũng nhóm core của dự án thì cũng đề ra cái chỉ tiêu là 8 buổi thì có thể là cover được phần nào cái kiến thức cho mọi người, và sau đấy là trong cái quá trình mà mọi người tìm hiểu, mọi người tự phát triển cái bản thân theo cái hướng đi sâu, hay là cái hướng theo đúng cái nguyện vọng của bản thân mình, thì mọi người là hoàn toàn có thể là đi được. Đấy thì về cái cơ bản của cái nhóm này, cái nhóm khóa đào tạo này, thì nó cũng giống như nhiều các cái khóa đào tạo khác mà Jimmy tạo ra, mở ra, thì nó cũng sẽ là đa mục đích. Đa mục đích ở đây là gì? Có nghĩa là mỗi người xác định được cái mục tiêu của mình đến đâu, mỗi người đầu tư cái thời gian và cái công sức của mình đến đâu, thì mình sẽ tìm được những cái là vị trí, vị thế của mình là đến đó. Ví dụ như có những người anh chị em là học chỉ để biết, thì mình cũng sẽ, sau khi học mình cũng sẽ biết. Có những người học chỉ để chơi, thì sau khi học mình cũng sẽ có là chỉ để chơi thôi. Và trong quá trình học mình muốn phát triển sâu về cái làm một cái lập trình viên chuyên nghiệp, hay là có các cái cơ hội để làm việc với các cái nhóm lập trình viên quốc tế chuyên nghiệp khác, thì trong cái khóa này mình cũng sẽ có tìm được cái vị thế đó. Đấy, thì cái khóa này thì nó bao gồm là 8 buổi học online, và trong cái thời gian nó sẽ trải dài khoảng 2 tháng. Thì trong 2 tháng đấy thì mình cũng sẽ có cái nhóm Telegram để chúng ta trao đổi và để chúng ta là làm việc. Đấy thì cái mục tiêu của cái khóa này thì sẽ đầu tiên là giới thiệu cơ bản cho mọi người về về Malo. Sau đấy thì anh em nào có hứng thú đào sâu thì mình có thể đi tiếp. Nếu như thực sự mình đủ cái khả năng thì mình có thể đi tiếp vào đến cái vòng sau, là cái vòng là workshop. Đấy, bởi vì cái mục tiêu của cái dự án này mà khi mà Jimmy xin ra không phải là chỉ để đào tạo hay là làm cái khóa học xong rồi là thôi, mà mục tiêu của Jimmy là qua cái khóa này thì những người tham gia khóa cũng sẽ có, nếu như đủ trình độ hay đủ năng lực và đủ quyết tâm, thì mình cũng có thể là vào cái vòng phía đằng sau. Đấy là vòng tự mình sẽ tạo ra được những cái ờ, hợp đồng về về Malo. Đấy, và tạo ra những cái hợp đồng mà ngay kể cả IOG người ta cũng đã chưa nghĩ ra. Đấy, có nghĩa là mình sẽ làm thành những cái người là contributor ấy, mình đóng góp thẳng vào vào trong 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 cái thư viện mã của cái ừ, Malo của cái IOG đấy, mình đóng góp trực tiếp ừ, vào cái đấy. Thì qua cái lời đăng tuyển của Jimmy thì cũng có nói với mọi người là có khả năng nhận được cái phần thưởng 10.000 ADA. Đấy thì mục tiêu của toàn bộ cái dự án này thì cũng giới thiệu qua cho mọi người cái giải thưởng 10.000 ADA đó là gì. Đấy là mục tiêu trong cái dự án này, đấy là tạo ra được ít nhất 5 cái hợp đồng thông minh Malo mà bây giờ trong thư viện Malo của IOG họ chưa có. Đấy thì sẽ có 5 mẫu, và trong trong cái quá trình làm việc thì chúng ta sẽ bình chọn ra 5 mẫu. Thì mỗi mẫu thì sẽ có được cái giải thưởng là 2.000 ADA, và đương nhiên nếu như mà cá nhân nào đấy mà có 5 mẫu xuất sắc thì đấy mình có thể là lên đến là 10.000 10.000 ADA. Đấy. Và cái mục tiêu cao hơn thì khi mà mình xây dựng được một cái hợp đồng như thế thì đương nhiên là mình cũng sẽ có làm việc trực tiếp với những cái là nhóm lập trình viên về Malo của IOG tham gia làm cùng họ.
và mình sẽ đóng góp vào, và mình cũng sẽ được nêu tên xướng danh trực tiếp ở trên các cái cộng đồng quốc tế. Và sau đấy có khả năng là mình sẽ có những cái uy tín để mình đào sâu ở những cái công việc là lập trình. Thì đấy là cái mục tiêu của cái khóa đào tạo, cái khóa học này nó là như thế. Thì Jimmy muốn qua một cái khóa đào tạo và qua cái hội nhóm, đội nhóm, thì anh em có thể là không chỉ thuần là mình chỉ ngồi đây mà học. Đấy, mình có thể là thành một cái hội nhóm, chúng ta có thể làm việc, chúng ta có thể kết thân, chúng ta có thể tạo ra được những cái giá trị cao hơn là ờ, là chúng ta ngồi học. Đương nhiên thì có những anh chị em nào xác định là chỉ học để biết thì cũng được, không có cái vấn đề gì hết. Đấy thì ở trong cái khóa học này, vì cái định hướng mục tiêu là ờ, sẽ có những cái mà đào tạo chuyên sâu các thứ, và cũng vì mục tiêu là cái nhiều sẽ lan tỏa ra ngoài cộng đồng nhiều hơn, cho nên là ờ, Jimmy sẽ không phải là người giảng dạy trực tiếp. Đấy, bởi vì Jimmy thì cũng không phải là một lập trình viên chuyên nghiệp. Đấy thì trong khóa đào tạo này thì sẽ cái giáo viên thì sẽ là bạn Mạnh. Bạn Mạnh thì cũng là một người trong trong cộng hoạt động trong cộng đồng Cardano này thôi, thì chắc là cũng có một số anh chị em biết. Đấy thì cái công việc thì sẽ lan tỏa hết cho mọi người trong cộng đồng, chỉ không, Jimmy cũng không làm cái việc đó. Bạn Mạnh thì cũng là một lập trình viên chuyên nghiệp. Đấy, có kinh nghiệm về về lập trình. Đấy, thì bạn Mạnh sẽ tham gia là cái người giảng dạy chính ở trong này, và trong cái quá trình mà suốt trong cái quá trình 2 tháng đào tạo giảng dạy thì bạn Mạnh cũng sẽ là cover các nhóm, các cái khóa học ờ, của mình. Thì mọi người hoàn toàn có thể tự do hỏi, mọi người có thể tự do trao đổi. Thì mình cũng giới thiệu qua như thế thôi. Thì bây giờ xin nhường lại toàn bộ cái khóa đào tạo này cho giảng viên chính là bạn Mạnh. Thì Jimmy cũng vẫn sẽ tham gia cái khóa này với tư cách là người học, và với cái tư cách là người quản lý toàn bộ cái dự án này. Ok, giờ xin mời Mạnh. Vâng, ok. Cảm ơn anh GB đã giới thiệu em đến với lớp học của mình. Anh cho em xin quyền chia sẻ mình. Ờ, hình như em share được rồi đấy. Em cứ bấm share đi, không là anh chấp nhận. Được chưa? Rồi, ok. Vâng, ok. Và như anh GB đã giới thiệu thì em tên là Mạnh và sẽ là người phụ trách chia sẻ nội dung của học này đến với mọi người. Ờ, trước, trước tiên là mình sẽ nói qua về chương trình giảng dạy trong cái 8 buổi học. Cái bài đầu tiên sẽ là nói về tổng quan về Malo. Bài số 2 và bài số 3 là sẽ học cách tạo ra hợp đồng thông minh Malo trên một cái công cụ gọi là Malo Playground. Cái công cụ này mình giúp cho các anh chị có thể tạo ra hợp đồng bằng cách kéo thả những cái mảnh ghép ờ, trên ngay giao diện website của mình để có thể tạo ra hợp đồng. Đến bài số 4 thì mình học thêm một cách khác để tạo ra hợp đồng thông minh, tức là bằng cách là thông qua các ngôn ngữ lập trình ví dụ như là Haskell hoặc là JavaScript. Bài học này thì mình sẽ tìm hiểu xem là sự khác biệt giữa sự khác biệt giữa cách kéo thả ở Malo Playground và so với cách sử dụng ngôn ngữ lập trình là gì, và khi nào thì sử dụng một trong hai cách. Bài số 5 thì mình sẽ học cách triển khai cái hợp đồng Malo lên blockchain thông qua cái công cụ tên là Malo CLI. Bài số 6 thì chúng ta sẽ học cách xây dựng một cái ứng dụng DS bằng cái thư viện Malo TypeScript SDK và cái background tên là Malo Runtime. Sau khi học xong bài này thì mọi người sẽ có thể biết là cách để xây dựng một cái ứng dụng phi tập trung sử dụng cái hợp đồng thông minh được tạo ra bởi Malo. Đến bài số 7 thì chúng ta sẽ tìm hiểu một số cái hợp đồng thông minh tài chính mà đã có sẵn trong cái thư viện của IOG để, để xem là những cái ứng dụng thực tế mà Malo có thể đem lại cho
người dùng là gì, và từ đó thì chúng ta sẽ hình thành được là tác dụng của Mallory là gì, và những ứng dụng ngoài đời mà chúng ta có thể áp dụng Mallory vào là gì. Bài số 8 cũng là bài cuối cùng, thì chúng ta sẽ học qua về Oracle, là cách để mình đưa những cái dữ liệu ngoài đời thực vào trong cái hợp đồng thông minh trên blockchain. Ví dụ như là cái tỷ giá về ADA ở thời điểm thực thi hợp đồng chẳng hạn, hoặc là một số thông tin real time khác. Và trong buổi học này thì mình sẽ tổng kết khóa học những cái thứ mà mình học được trong cái khóa học này. Ok, vậy có một lưu ý trong cái khóa học này là tại vì cái ngôn ngữ Malo đang trong quá trình chuyển đổi từ một giải pháp do IOC quản lý sang cái mô hình dự án mã nguồn mở, hoàn toàn do cộng đồng phát triển và duy trì. Cho nên là trong quá trình chuyển giao này thì có thể là nguồn vốn để duy trì cái dự án cái ngôn ngữ Malawi và các công cụ của nó cũng bị gián đoạn. Một số công cụ hỗ trợ trong quá trình học có thể không hoạt động như mong muốn, dẫn đến nội dung của học có thể bị điều chỉnh thay đổi để cho phù hợp với tình hình thực tế. Đây, thì nếu mà trong những cái bài học này mà có công cụ nào mà không thể dụng được thì lúc đấy thì em và anh Jimmy sẽ điều chỉnh lại cái nội dung cho phù hợp. Ok, về nội dung của bài học đầu tiên sẽ có 6 nội dung. Đầu tiên là giới thiệu về khoa học, thì anh Jimmy đã giới thiệu về mọi người trước đó. Thứ hai là giới thiệu về Mallory. Thứ ba là giải thích một cái khái niệm gọi là ngôn ngữ đặc tả chuyên biệt, tiếng Anh của nó là domain specific language. Thứ tư là mình sẽ tìm hiểu thế nào là một hợp đồng thông minh. Thứ năm là mình sẽ tìm hiểu về hợp đồng tài chính có nghĩa là gì. Và thứ sáu là các bước xây dựng một ứng dụng phi tập trung sử dụng cái hợp đồng thông minh Mallory. Và cuối cái bài học thì mình sẽ có một khoảng thời gian để trả lời các câu hỏi của các anh chị. Ờ, Mallory thì, về cái khái niệm của nó thì nó là một cái ngôn ngữ đặc tả chuyên biệt được phát triển bởi IOG, và nó được thiết kế đặc biệt cho mục đích là xây dựng các hợp đồng thông minh dùng trong lĩnh vực tài chính. Và ở đây chúng ta có thể thấy ba cái keyword chính, đó là ngôn ngữ đặc tả chuyên biệt, thứ hai là hợp đồng thông minh, và thứ ba là lĩnh vực tài chính. Về để mà hiểu được rõ ràng cái ngôn ngữ Malo là gì thì chúng ta sẽ đi cắt nghĩa từng cái keyword này. Đầu tiên là về ngôn ngữ đặc tả chuyên biệt. Thì để hiểu rõ cái khái niệm này thì chúng ta sẽ xem xét là các loại ngôn ngữ lập trình ờ, hiện có. Thì dựa theo cái mức độ thân thiện với người dùng thì người ta sẽ chia các ngôn ngữ lập trình ra thành bốn loại khác nhau. Loại đầu tiên tức là người ta tên là loại ngôn ngữ máy. Ờm, em có đưa một cái ví dụ về cái ngôn ngữ máy, anh chị có thể nhìn thấy là ở đây toàn một dãy số không và một khác nhau, đúng không ạ? Mình lúc mà xem thì có thể mọi người sẽ không ai có thể hiểu được cái ý nghĩa của cái chương trình này là gì, và mọi người có thể thấy là nó rất khó để đọc cũng như để phân tích. Và cả cả cái đoạn chương trình này chỉ để thực hiện một cái hành động, một cái tác vụ duy nhất, đó là in ra chữ Hello World trên cái màn hình vi tính. Tiếp theo, cái loại ngôn ngữ lập trình thứ hai là ngôn ngữ lập trình bậc thấp. Ở đây em lấy ví dụ là một cái loại ngôn ngữ phổ biến, tức là assembly. Ở đây anh chị có thể nhìn thấy là thay vì những cái dãy số không và một như trước thì người ta đã sử dụng những cái ký tự trong bảng chữ cái tiếng Anh để lập trình. Mặc dù nó vẫn chưa được dễ hiểu cho lắm, nhưng mà ít ra thì nó là có thể được lập trình bởi những chuyên gia cao cấp, những cái sư đồ ngành trong lập trình. Và cái chức năng của cái chương trình này thì nó cũng giống như cái ví dụ về ngôn ngữ máy lúc trước, là được để in ra chữ Hello World trên màn hình vi tính. Đấy là cái loại ngôn ngữ tiếp theo là loại ngôn ngữ bậc cao.
Ở đây chúng ta có một số ví dụ về ví dụ như là Python, JavaScript, C Sharp hoặc là Java và Haskell, đều là những con ngôn ngữ mà thường được sử dụng bởi lập trình viên và được phân loại vào loại ngôn ngữ bậc cao. Ví dụ như là để in một cái chữ Hello World ra màn hình thì khi mà sử dụng ngôn ngữ Python thì anh chị có thể nhìn thấy đây ạ, nó chỉ là một cái câu lệnh rất là đơn giản, thay vì hàng loạt những cái dãy số không và một như ở ngôn ngữ máy, hoặc là những cái câu lệnh hơn 10 câu lệnh ở ngữ bậc thấp, thì thay vào đó thì ở Python người ta chỉ sử dụng một cái câu lệnh này rất là đơn giản và dễ hiểu, đúng không ạ? Hoặc là ở Haskell thì cũng tương tự, cũng chỉ dùng một câu lệnh để thực hiện cái tác vụ mà chúng ta đã tìm hiểu ở trước. Thì chúng ta có thể thấy là khi mà ngôn ngữ ở bậc cao ấy, nó đã trừu tượng hóa những cái tác vụ ở ngôn ngữ bậc thấp. Thay vì chúng ta phải viết rất nhiều cái dòng lệnh như thế này, thì ở ngôn ngữ bậc cao người ta đã ờ, ờ, đổi nó thành một cái câu lệnh rất là dễ hiểu cho người dùng, cho lập trình viên. Và tiếp theo là ngôn ngữ đặc tả chuyên biệt. Loại ngôn ngữ này thì ờ, dùng nó dùng để sử dụng chuyên dụng cho một lĩnh vực cụ thể. Ví dụ ở đây là ví dụ một số ngôn ngữ là SQL hoặc là HTML hoặc là CSS hoặc là Marlowe. Đây có một ví dụ về SQL. Trong cái ví dụ này thì anh chị có thể nhìn nhìn thấy người đã sử dụng ờ, những cái từ vựng tiếng Anh trong cái câu lệnh lập trình của họ. Và cái ý nghĩa của cái câu lệnh này tức là sẽ lấy ra cái dữ liệu tên học sinh trong cái bảng học sinh của tất cả những học sinh ở lớp 1A. Tiếp theo một cái ví dụ khác là về ngôn ngữ HTML. HTML thì người ta sẽ sử dụng ở trong việc xây dựng cấu trúc và nội dung của một website. Thì trong cái đoạn mã HTML này thì cái ý nghĩa của nó là để tạo ra một cái website với cái tên website là Malo, có một cái tiêu đề chính tên là xin chào, và một cái đoạn văn bản ở dưới có nội dung là đây là trang web của tôi. Thì cái sự khác biệt giữa cái ngôn ngữ đặc tả chuyên biệt so với các ngôn ngữ khác, ngôn ngữ bậc cao khác, là trong những cái câu lệnh của ngôn ngữ đặc tả chuyên biệt thì nó sẽ gần giống với những cái thuật ngữ được sử dụng trong cái lĩnh vực mà nó được áp dụng. Ví dụ ở cái ngôn ngữ SQL này thì họ sẽ áp dụng trong cái lĩnh vực quản lý cơ sở dữ liệu. Thì những cái câu lệnh mà họ sử dụng là select là chọn dữ liệu, from tức là lấy từ cái bảng nào, và where là thuộc cái điều kiện lấy dữ liệu là gì. Thì nó sẽ đều là những cái thuật ngữ được sử dụng trong cái việc quản trị cơ sở dữ liệu. Hay là khi mà xây dựng website thì những cái câu lệnh mà HTML sử dụng là title tức là tên của cái trang web, H1 là heading 1 tức là cái tiêu đề, hoặc là cái thẻ tức là cái thẻ P tức là paragraph tức là một cái đoạn văn, thì đều là những cái thuật ngữ được sử dụng để cấu trúc ra một cái website. Tương tự như là khi mà chúng ta nói về Marlowe. Marlowe dùng để lập trình hợp đồng thông minh cho cái lĩnh vực tài chính. Thì những cái câu lệnh mà nó sử dụng sẽ bao gồm là thanh toán và gửi tiền, hoặc là ờ, lựa chọn ra những cái ờ, điều kiện nào đó. Nhìn từ trái sang bên phải thì anh chị có thể thấy càng về gần bên phải thì cái ngôn ngữ nó càng dễ đọc và dễ hiểu hơn cho người sử dụng, tức là cho người lập trình. Và ngôn ngữ Malo có thể mô phỏng những cái hợp đồng tài chính trong thế giới thực thông qua các câu lệnh cơ bản như là pay dùng để thanh toán, deposit được dùng để nạp tiền, choice dùng để đưa ra những cái lựa chọn hoặc là xác nhận giữa các bên tham gia vào hợp đồng, và if tức là những cái điều kiện khi mà hợp đồng được thực hiện. Việc sử dụng những cái câu lệnh cơ bản này sẽ giúp cho những cái hợp đồng thông minh được viết bởi Malo
trở nên dễ hiểu và dễ viết hơn cho các chuyên gia tài chính và người dùng phổ thông. Tiếp theo là chúng ta sẽ tìm hiểu về thế nào là một hợp đồng thông minh. Hợp đồng thông minh hay còn gọi là smart contract, thì nó là một cái chương trình máy tính nhỏ được lưu trữ trên blockchain. Ờ, Thực ra thì cái thuật ngữ hợp đồng thông minh này là do người ta được tạo ra từ trước khi blockchain xuất hiện. Bản chất của nó chỉ là một cái chương trình máy tính nhỏ, nó không phải là một cái hợp đồng, và nó cũng không thông minh như là mọi người tưởng tượng, mà nó chỉ thực hiện đúng theo những cái câu lệnh được lập trình sẵn. cái những cái điều kiện của hợp đồng sẽ được viết thành những cái mã lệnh ở trong cái chương trình máy tính đấy. Khi mà các điều kiện của hợp đồng được đáp ứng hoặc được thỏa mãn, thì hợp đồng sẽ tự động được thực hiện các cái hành động đã được lập trình sẵn, ví dụ như là hành động chuyển tiền, hoặc là kích hoạt một hợp đồng khác trong blockchain Ethereum, hoặc là mở khóa số tiền đã được giữ ở trong cái hợp đồng thông minh đó. Với sự ra đời của hợp đồng thông minh thì lập trình viên có thể tạo ra nhiều ứng dụng hơn trên blockchain, ví dụ như là trading giữa người dùng với sàn, hoặc là lending tức là cho vay, fundraising tức là gây quỹ, staking. Thậm chí là lập trình viên có thể tạo ra một cái token riêng dành cho họ. Các anh chị có thể thấy là khi mà blockchain Bitcoin ra đời, thì cái ứng dụng duy nhất của nó là chỉ để gửi tiền giữa giữa hai bên mà không cần phải có một bên trung gian, là ví dụ như là ngân hàng hoặc là các tổ chức tài chính. Nhưng mà khi mà hợp đồng thông minh ra đời thì nó sẽ mở ra các ứng dụng nhiều hơn, bao gồm cả những cái sàn giao dịch phi tập trung như kiểu MinSwap, hay là những cái ờ, ứng dụng cho phép người ta vay tiền và gọi vốn. Ở đây em có lấy một cái ví dụ về một cái quỹ cộng đồng, quỹ gây quỹ cộng đồng. Ví dụ ở đây là có một nhóm, người ta có ý tưởng để triển khai, mà người ta muốn gọi vốn từ cộng đồng. Và ở một bên thì chúng ta sẽ có những người thường xuyên ủng hộ các ý tưởng mới, và vấn đề đặt ra là làm sao để ờ, cái nhóm triển khai ý tưởng này có thể nhận được vốn từ người ủng hộ, với điều kiện là họ chỉ được nhận vốn khi mà cái số tiền ủng hộ đạt đến một cái ngưỡng nhất định. Còn trong trường hợp mà số tiền ủng hộ ở dưới cái ngưỡng đó thì sau một khoảng thời gian tất cả các số tiền ủng hộ sẽ được hoàn trả về người ủng hộ, người hoàn trả về những người đã ủng hộ cho cái dự án đấy. Thì trong thế giới truyền thống thì thì người ta có một cái nền tảng để gây quỹ cộng đồng, nó tên là Kickstarter. Và cái mục đích vai trò của nó là nó sẽ đứng trung gian giữa một người ủng hộ và nhóm triển khai ý tưởng. Từ khi cái nhóm triển khai ý tưởng này, người ta có ý tưởng và muốn gây quỹ, thì người ta sẽ lên cái nền tảng gây quỹ cộng đồng để người ta tạo ra một cái dự án, và người ta sẽ xác định ra là cái số tiền mà họ cần để thực hiện cái dự án này. Và khi đó thì người ủng hộ sẽ bắt đầu gửi tiền cho Kickstarter. Và khi mà số tiền đạt đến một cái ngưỡng đã đề ra, thì cái nền tảng đấy sẽ chuyển tiền sang cho bên nhóm triển khai ý tưởng. Tuy nhiên thì cái vấn đề ở đây là cả người ủng hộ ý tưởng và nhóm triển khai ý tưởng đều phải tin tưởng vào cái nền tảng gây quỹ cộng đồng này, để họ tin tưởng cái nền tảng này có thể quản lý cái tiền tiền của cả hai bên một cách chính xác. Thay vì phải phụ thuộc vào một cái bên nền tảng thứ ba, thì chúng ta có thể sử dụng cái hợp đồng thông minh để thay thế cho cái nền tảng gây quỹ cộng đồng này. Ở đây em lấy ví dụ một cái hợp đồng thông minh ở giữa người ủng hộ ý tưởng và nhóm triển khai ý tưởng. Cái tác dụng của cái hợp đồng thông minh này, nó sẽ nhận cái
người nhận số tiền ủng hộ từ cộng đồng, và sau đó là khi mà đạt được một cái ngưỡng nhất định, đạt được cái số tiền vượt qua một cái ngưỡng nhất định trong cái khoảng thời gian được thiết lập trước, thì cái nhóm triển khai ý tưởng này có thể ờ, rút tiền ra khỏi cái hợp đồng đấy. Và trong trường hợp là nếu mà cái thời gian chờ đợi đã vượt qua cái khoảng thời gian mà người ta thiết lập trước, nhưng cái số tiền nó vẫn ở dưới cái ngưỡng mà cái nhóm triển khai ý tưởng này cần để thực hiện dự án của họ, thì trong trường hợp đấy thì những cái người ủng hộ ý tưởng họ có thể rút tiền từ cái hợp đồng thông minh về cái địa chỉ ví của họ. Ờ, Việc sử dụng cái hợp đồng thông minh này ờ, sẽ giúp cho hai bên có thể ờ, hoàn toàn tin tưởng vào tính chính xác của hợp đồng, tại vì những cái câu lệnh, những cái điều kiện được ghi trong hợp đồng hoàn toàn có thể được hoàn toàn minh bạch, và mọi người đều có thể xem những cái điều kiện được ghi trong hợp đồng một cách công khai. Điều đó giúp cho là tăng tăng sự tin tưởng của những người sử dụng các dịch vụ tài chính. Như em đã giới thiệu ở trước thì cái hợp đồng thông minh nó là một cái chương trình máy tính, và để mà tạo ra được một cái chương trình máy tính thì người ta sẽ sử dụng những cái ngôn ngữ lập trình hợp đồng thông minh. Và ở trong blockchain Cardano thì người ta có hai cái ngôn ngữ chính được phát triển bởi IOG, bao gồm là một cái ngôn ngữ tên là Protus và một cái ngôn ngữ tên là Malo. Thì ở trong cái phạm vi của khóa học này thì em sẽ không tập trung để giới thiệu về cái ngôn ngữ Protus, mà mình chỉ nêu ra những cái điểm khác biệt giữa hai ngôn ngữ để mọi người có thể hiểu được là tại sao mà IOG họ phải tạo ra hai cái ngôn ngữ này, và khi nào phải sử dụng một trong hai ngôn ngữ đấy. Thì ở đây cái điểm khác biệt đầu tiên thì Plutus là một cái ngôn ngữ đa năng, tức là nó có thể, tức là người dùng có thể sử dụng ngôn ngữ này để tạo ra bất kỳ các loại hợp đồng nào mà họ có thể nghĩ đến. Tuy nhiên ở bên Malo thì nó là một ngôn ngữ đặc tả chuyên dụng, và nó được thiết kế để chỉ gồm những cái câu lệnh được sử dụng trong cái lĩnh vực tài chính, ví dụ như là thanh toán hoặc là nạp tiền hoặc là rút tiền chẳng hạn. Thế thì những cái câu lệnh đấy thì chỉ có thể sử dụng được để tạo ra những cái hợp đồng tài chính. Điểm khác biệt tiếp theo là tại vì Bluetooth là một cái ngữ đa năng, nó có thể tạo ra bất kỳ hợp đồng nào, cho nên là điều đó cũng dẫn đến một cái nhược điểm của nó, tức là có để phân tích được cái hợp đồng sẽ thực hiện những cái gì. Tức là khi mà anh chị nhìn vào một cái hợp đồng Bluetooth thì để mà phân tích được những cái hành động của cái hợp đồng sẽ thực hiện, hoặc là kết quả nó sẽ như nào, thì chúng ta phải tìm hiểu thật kỹ và đọc thật kỹ cái hợp đồng đấy. Ờ, và đương nhiên phải có những cái kiến thức về hợp đồng đấy thì chúng ta mới hiểu được cái mục đích của hợp đồng đấy là gì. Tuy nhiên về về phía Malo thì tại vì nó sử dụng những cái thuật ngữ dùng trong ngành tài chính, và những cái thuật ngữ đấy chỉ được giới hạn trong một vài câu lệnh, cho nên là IOG họ hoàn toàn có thể tạo ra một cái công cụ để phân tích kết quả của hợp đồng một cách tự động. Tức là sao? Tức là ờ, khi mà khi mà mình đưa vào một cái hợp đồng thông minh Malo, thì cái công cụ đấy người ta sẽ phân tích ra được tất cả những cái trường hợp có thể xảy ra của hợp đồng đấy, và từ đó thì người ta sẽ ờ, phân tích, giúp cho mình những cái kết quả có thể xảy ra của cái hợp đồng, để mình có thể kiểm tra xem là cái hợp đồng đấy đã thực hiện theo đúng cái yêu cầu khi mà mình thiết kế ra hợp đồng đấy chưa. Ừm, Ngoài ra thì tại vì Bluetooth nó là một cái ngôn ngữ đa năng, có thể tạo ra bất kỳ các loại hợp đồng nào. Điều đó cũng dẫn đến một cái nguy cơ là có thể xuất hiện lỗi trong quá trình mà viết hợp đồng. Ví dụ như là khi mà lập trình viên viết một cái hợp đồng Bluetooth, họ có thể lập trình sau đó để tạo ra một cái vòng lặp vô hạn chẳng hạn. Hợp đồng sẽ không bao giờ dừng. Thì khi mà đưa cái hợp đồng này lên blockchain thì sẽ không thể nào chạy được. Tuy nhiên thì Malo, khi mà IOG họ thiết kế ra cái Malo này thì họ đã
đặt ra một số cái quy định để làm sao cho ờ, khi mà người dùng viết cái ngôn ngữ này họ không thể tạo ra những cái lỗi ờ, mà ở bên Malo ở bên Bluetooth thường có, bởi vì nó là một ngôn ngữ đa năng cho nên là có thể tạo ra bất kỳ loại hợp đồng nào, cho nên Bluetooth thường dành cho những đối tượng sử dụng là lập trình viên để tạo ra những cái ứng dụng đề app. Còn bên cạnh đó Malo với những cái thuật ngữ chuyên ngành trong lĩnh vực tài chính thì nó sẽ phù hợp hơn với những chuyên gia về tài chính hoặc là những cái người sử dụng phổ thông ờ, khi mà đã tìm hiểu sơ qua về ngôn ngữ lập trình này. Ờ, Tiếp theo là em sẽ giới thiệu về cái hợp đồng tài chính. Về cái định nghĩa của nó thì hợp đồng tài chính là một dạng cam kết pháp lý, trong đó các bên đồng ý tuân thủ các điều kiện nhất định để thực hiện một giao dịch tài chính cụ thể. Một số ví dụ về hợp đồng tài chính trong thực tế, ví dụ như là các hợp đồng cho vay, hoặc là các hợp đồng bảo hiểm, hoặc là các hợp đồng đầu tư. Thì anh chị có thể thấy ở trong thế thì những hợp đồng cho vay thì những cái điều khoản sẽ được quy định trong các hợp đồng, ví dụ như là lãi suất hoặc là thời gian trả nợ. Còn về hợp đồng bảo hiểm thì những cái điều khoản mà công ty bảo hiểm sẽ bồi thường cho người mua bảo hiểm trong trường hợp mà xảy ra thiên tai hoặc là tai nạn thì sẽ được người ta quy định trong cái hợp đồng bảo hiểm đấy. Còn ví dụ như với hợp đồng đầu tư thì trong cái hợp đồng đấy sẽ có những cái quy định về cái tỷ suất lợi nhuận như thế nào, hoặc là ờ, phân chia lãi lỗ ra sao, hoặc là thời gian đầu tư là bao lâu. Thì đấy là những cái ví dụ thực tế trong cái về hợp đồng tài chính trong thế giới thực. Thì khi mà người ta triển khai hợp đồng tài chính này lên blockchain bằng những cái hợp đồng thông minh thì cái ưu điểm của cái hợp đồng tài chính đấy so với những cái hợp đồng tài chính truyền thống là gì? Thì một trong những ưu điểm của nó là không cần trung gian. Tức là khi mà triển khai những hợp đồng tài chính thông minh lên blockchain ấy, thì những cái ờ, hợp đồng đấy sẽ được thực hiện một cách tự động khi mà những cái điều kiện mình ghi trong hợp đồng được thỏa mãn, chứ nó không cần một bên trung gian để thực hiện hợp đồng này, ví dụ như là ngân hàng hoặc là các tổ chức tài chính, Visa, PayPal. Và ngoài ra thì cái thời gian để thực hiện hợp đồng cũng rất là nhanh, nó có thể chạy 24/7 mà không cần phải chờ đợi xét duyệt. Cái ưu điểm thứ hai là về chi phí, bởi vì hợp đồng tài chính người ta không cần đến những cái bên trung gian, cho nên người ta có thể cắt giảm được những cái chi phí. Ờ, Ví dụ như là cái chi phí về ngân hàng, và chi phí về công chứng, hoặc là chi phí luật sư. Đồng thời là những cái giao dịch được thực hiện trên blockchain cũng có chi phí rất là rẻ. Ví dụ như là ở blockchain Cardano thì theo em nhớ thì là 0,2 ADA để thực hiện một cái giao dịch. Ngoài ra một cái ưu điểm nữa của hợp đồng thông minh trên blockchain so với hợp đồng tài chính là về tính minh bạch và khả năng không thể thay đổi sau khi đã được triển khai. Tức là khi mà một cái hợp đồng tài chính được triển khai lên blockchain thì những cái điều khoản của hợp đồng đấy là hoàn toàn có thể được công khai, và mọi người đều có thể kiểm tra những cái nội dung của hợp đồng đấy. Và thêm vào đó nữa là khi mà một khi đã được triển khai lên blockchain thì không ai có thể thay đổi được những cái điều kiện mà đã được ghi trong cái hợp đồng đấy. Ờ, Về cái hợp đồng ờ, tài chính, mặc dù nó có nhiều ưu điểm nhưng mà cũng có một số những cái trường hợp phức tạp có thể xảy ra. Ví dụ như là khi mà ở trong thế giới thực tế thì những hợp đồng tài chính thường liên quan đến việc chuyển giao tài sản, ví dụ như mua bán nhà cửa, đất đai. Vậy thì làm sao để khi mà triển khai cái hợp đồng đấy lên blockchain ờ, như thế nào? Ờ, những cái hợp đồng thường ví dụ những cái hợp đồng mà chỉ giao dịch những cái tài sản kỹ thuật số,
ví dụ như là trao đổi những cái token trên cái blockchain thì người dùng hoàn toàn có thể sử dụng một cái giao dịch bình thường và cả hai cùng ký vào cái giao dịch đấy, thì tài sản giữa hai bên sẽ được trao đổi cho nhau. Tuy nhiên với những cái tài sản thực, ví dụ như là nhà cửa, đất đai, thì chúng ta không thể chuyển giao cái tài sản đấy trực tiếp trên blockchain được. Và thay vào đó thì chúng ta sẽ cần một cái bên trung gian tham gia vào quá trình thực hiện hợp đồng. Ở đây em lấy ví dụ là bạn An muốn mua một cái điện thoại của Bình. An sẽ đưa tiền cho Bình và Bình sẽ giao cái điện thoại này cho An. Tuy nhiên là cả An và Bình đều không tin tưởng lẫn nhau. Tại vì ví dụ khi mà An ví dụ khi An chuyển tiền cho Bình, nhưng mà Bình lại không giao cái điện thoại cho An thì An sẽ bị mất tiền. Còn ngược lại, khi mà Bình chuyển cái điện thoại cho An nhưng An lại không trả tiền cho Bình thì Bình cũng sẽ không nhận được cái tiền mua bán, tiền bán điện thoại. Vậy thì cái bài toán đặt ra làm sao để An và Bình có thể giao dịch được cái điện thoại này trên blockchain mà không cần phải tin tưởng lẫn nhau. Thì ở đây chúng ta có thể thêm một cái bên trung gian, tức là một bạn Cường tham gia vào cái quá trình thực hiện giao dịch này. Cường là bạn chung của An và Bình, và cả An và Bình đều tin tưởng vào Cường. Thì để thực hiện cái hợp đồng này thì đầu tiên là An sẽ gửi tiền vào cái hợp đồng thông minh, hay còn gọi là ký quỹ. Sau đó An sẽ đợi Bình giao cái điện thoại của mình cho An. Khi mà Bình đã giao điện thoại của Bình cho An xong, ở ở thế giới thực, thì An sẽ gửi thêm một cái xác nhận vào cái hợp đồng thông minh này là tôi đã nhận được cái điện thoại của Bình. Và khi đó thì hợp đồng thông minh này sẽ tự tự động trả cái số tiền mà An đã gửi vào trước đó cho Bình. Thì đây, trường hợp ngược lại, ví dụ An đã gửi tiền vào cái hợp đồng của thông minh, tuy nhiên là Bình không gửi điện thoại được cho An, thì lúc này An sẽ gửi một cái xác nhận đến với hợp đồng thông minh là chưa nhận được điện thoại. Và Bình cũng là một người trung thực trong cái quá trình giao dịch này, và Bình cũng xác nhận với hợp đồng thông minh là tôi chưa gửi điện thoại cho An. Thì lúc này thì hợp đồng sẽ tự động thực hiện cái giao dịch hoàn trả lại tiền cho An một cách tự động. Ờ, Ngoài ra thì cũng sẽ còn một số trường hợp khác, ví dụ như là ở đây sẽ có xảy ra mâu thuẫn giữa Bình và An chẳng hạn. Cái xác nhận của hai người là khác nhau. Ví dụ như là An An đã gửi xác nhận cho hợp đồng thông minh là tôi chưa nhận được cái điện thoại của Bình. Tuy nhiên là Bình lại gửi xác nhận về hợp đồng thông minh là tôi đã giao cái điện thoại này cho An. Vậy thì làm sao để hợp đồng biết được là ai là người đúng trong hai người này? Thì lúc này là Cường sẽ đóng vai trò là một bên thứ ba, sẽ cung cấp cái xác nhận của Cường cho hợp đồng. Trong trường hợp mà Cường xác nhận là Bình đã gửi cái điện thoại cho An, thì lúc này hợp đồng sẽ à, trả tiền cho Bình. Ngược lại nếu mà Bình ngược lại nếu mà Cường xác nhận là Bình chưa gửi điện thoại cho An, thì lúc này hợp đồng nó trả lại số tiền mà An đã gửi về về tài khoản phí của An. Ừ, đấy là cái giải pháp mà người ta có thể giao dịch những cái tài sản thực thông qua những cái hợp đồng tài chính trên blockchain. Em không biết là anh chị có câu hỏi gì không, thì nếu mà anh chị có câu hỏi thì anh chị cứ nói nhé. Lớp học của mình thì nó cũng là lớp học mở đấy, và cũng có thể sau này là anh em chúng ta sẽ như anh em học viên là cũng có thể là các nhóm làm việc đấy, để đi đến cái
cái giải thưởng là mấy mấy ngàn đô la, chục ngàn đô la, thì anh chị em có thể là chat đặt câu hỏi ở dưới này, thì cho Mạnh có thể là kịp thời trả lời cho mọi người. Ờ, ok. Tiếp theo thì ờ, em sẽ nói qua về những cái bước xây dựng một cái ứng dụng phi tập trung sử dụng Malo. Thì trong quá trình xây dựng một cái ứng dụng phi tập trung bằng Malo thì cái bước đầu tiên là phân tích và thiết kế cái yêu cầu bài toán. Ờ, như như ví dụ như là cái bài toán về giao dịch cái tài sản trên blockchain ấy, thì đầu tiên chúng ta phải phân tích những cái trường hợp có thể xảy ra trong cái hợp đồng đấy, ví dụ như là trường hợp cả An và Bình đều đồng ý là đã nhận được điện thoại hoặc là chưa nhận được điện thoại, và trường hợp khác có thể xảy ra, tức là An và Bình ừm, không đạt được một cái thỏa thuận chung, là ờ, một trong hai người trái ý nhau, thì đấy là những cái trường hợp mà có thể xảy ra khi mà chúng ta cũng thiết kế một hợp đồng thông minh. Bước tiếp theo tức là khi mà chúng ta đã phân tích xong những yêu cầu của bài toán thì chúng ta sẽ sử dụng những cái công cụ ví dụ như là Malo, Verify hoặc là ngôn ngữ lập trình Haskell và JavaScript để tạo ra một cái hợp đồng thông minh. Và ở bước này thì cái hợp đồng thông minh được tạo ra là nó chỉ ở dạng nội dung chữ và được lưu vào file, chứ chưa nó vẫn nằm ở trên máy tính của anh chị, chứ nó chưa được đẩy lên blockchain. Và, ờ, và cách cái tạo cái contract này thì chúng ta sẽ được học ở trong cái bài số 2, bài số 3 và bài số 4. Bước tiếp theo là bước kiểm thử cái hợp đồng đấy. Ờ, bằng cách là chúng ta sẽ triển khai cái hợp đồng mà chúng ta đã tạo ở bước số 2 lên blockchain, và chúng ta sẽ tạo ra những cái giao dịch để tương tác với hợp đồng đấy, xem là nó có hoạt động đúng như những gì mà chúng ta đã thiết kế ở bước số 1 hay không. Thì ở cái bước số 3 này chúng ta sẽ sử dụng hai cái công cụ để có thể thực hiện được cái công việc đó, bao gồm là Malo CLI, Command Line Interface, và Malo Runner. Cái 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 Malo CLI thì chúng ta sẽ được học trong cái bài số 5. Còn về Malo Runner thì theo em được biết là trước đây là nó hoạt động, nhưng mà hiện tại thì nó không còn được hoạt động nữa, bởi vì có một số vấn đề bên IoT họ chưa fix được những cái lỗi ở trên cái ứng dụng đấy, cho nên chúng ta chưa thể được sử dụng cái ứng dụng cái công cụ Malo Runner để demo được cái quá trình triển khai và tương tác hợp đồng. Bước cuối cùng tức là bước sau khi mà đã kiểm thử và chúng ta biết được là cái hợp đồng nó thực hiện theo đúng những gì mà chúng ta đã thiết kế từ bước thứ một, thì bước cuối cùng thì chúng ta sẽ xây dựng một cái giao diện người dùng để cho phép là người dùng có thể chủ động triển khai và tương tác với hợp đồng của họ. Ở bước này thì chúng ta sẽ dùng những cái công cụ ví dụ như là Malo TypeScript SDK, tức là một cái ngôn ngữ một cái thư viện lập trình sử dụng TypeScript, và một cái công cụ nữa là Malo Runtime Backend để có thể ờ, xây dựng một ứng dụng phi tập trung hoàn chỉnh, cung cấp cho người dùng giao diện, giúp cho họ có thể điền những cái tham số hợp đồng, ví dụ như là cho vay bao nhiêu tiền, thời hạn đáo hạn là bao giờ, và khi mà họ triển khai hợp đồng đấy lên blockchain thì họ có thể tạo được cái giao dịch để gửi tiền vào hợp đồng và rút tiền ra khỏi hợp đồng ngay trên những cái ứng dụng phi tập trung mà chúng ta tạo ra. Ờ, Phần trình bày của đội em về bài học số 1 đã hết. Thì hiện tại là không biết anh chị có câu hỏi nào có thể đặt ra không? Thế anh chị em cứ thoải mái hỏi đi ạ.
có slide nào mà anh chị em cần cần phải chưa hiểu rõ là cần phải uh, giải thích lại không ạ? Ừ, em thấy buổi hôm nay cũng dễ hiểu ạ. Em thì em thấy kiến thức cũng dễ hiểu ạ. Chỉ có một số cái là ví dụ như là các buổi hôm sau mà anh Nhiên bảo là cần một số tool ấy thì có cần phải cài đặt trước hay như thế nào? Thì như buổi hôm sau sẽ Ờ, phải dùng laptop đúng không? Còn buổi hôm vâng, nay nhưng em mà thấy cái tool đấy sẽ sử dụng trực tiếp trên website của mình chứ mình không cần phải, anh chị không cần phải cài đặt về vào máy đâu ạ. Nó là một cái website mà mình sẽ thao tác trực tiếp trên cái website đấy chứ mình không cần phải cài đặt bất kỳ ứng dụng nào về máy tính của mình cả. Thì trong bởi vì cái chương trình này ấy, cái chương trình đào tạo này của mình thì mình cũng không quá đi sâu về cái lập trình đấy, và cái đối tượng các anh chị em tham gia thì cũng đa số là các anh chị em là cũng chưa có kinh nghiệm hay background về lập trình, cho nên là nếu như bảo là các anh chị em cài các cái công cụ trên Linux, hay là để các anh chị em cài cài node để có thể tương tác được qua qua các cái môi trường backend, thì thực sự nó lại thành một cái khóa học khác cơ. Cho nên là tất cả mọi thứ thì sẽ tận dụng những cái mà nguồn có sẵn, những cái mà chạy trên cloud hay online. Đấy. Ví dụ môi trường node thì mình sẽ chạy qua Demeter. Đấy. Rồi là khi mà chạy qua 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 cái thực thi qua cái TypeScript SDK thì cũng sẽ có tạo trước cái để áp cho mọi người. Đấy, thì cũng chia sẻ cho mọi người một chút là trong cái lúc mà mọi người nghĩ ra được những cái câu hỏi thì thực sự thì trong cái quá trình học thì nó cũng sẽ chỉ đưa một phần các cái kiến thức ờ, cứng thôi. Đấy, còn trong quá trình mà học thì mọi người nếu như anh chị em nào có quyết tâm hoặc yêu thích thì cũng có một cái trang web mà Jimmy cũng có làm ra. Trang web này sẽ gửi vào trong nhóm của anh chị em, thì nó có cả phiên bản tiếng Anh và cả phiên bản tiếng Việt. Đấy, thì cái này cũng là chắt lọc và lấy tài liệu từ các nguồn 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 chính sẽ là cái Malo ờ, của bên iOSK. Đấy, và cũng có một số những cái khác để nó chỉ dẫn vào những cái mà nguồn GitHub, hay là những cái mà tài liệu khác có liên quan đến trong quá trình học. Những tài liệu cũng lấy từ các cái nguồn GitHub của Cardano. Đấy, thì cũng cái này mình cũng đã có cái phiên bản tiếng Việt của nó rồi. Đấy, thì anh chị em có thể là vào để để xem nó. Thì ở trong cái phần là tài liệu này thì gần như là nó đã có cover hết toàn bộ những cái mà kiến thức là anh em học theo rồi, thì anh em có thể đọc ở đây để mình có thể là tìm hiểu sâu thêm, để đào sâu thêm, và có thể là trong cái quá trình học thì mình trao đổi giao tiếp với nhau qua các cái thứ chat ở trong Telegram. Đấy. Và cũng có cái rất là quan trọng đấy là anh em mà muốn đi sâu hơn đấy, thì mình cũng có thể tìm hiểu trước về những cái ví dụ là những cái hợp đồng ờ, đơn giản ở đây. Thì ngoài ví dụ như các anh em nào cũng đã từng xem cái playground hay là theo những cái khóa khác thì mình cũng đã quen với cái Blockly rồi. Đấy, tuy nhiên thì để yêu cầu mà mình tạo được một cái hợp đồng mà nó thuộc dạng là nguyên mẫu và nó được lên thẳng trên những cái nguồn chính thức GitHub, thì mình sẽ vừa tạo dạng Blockly và mình lại vừa viết ra được một cái hoàn chỉnh như thế này, dạng Malo hay là dạng ở cái dạng Haskell, viết thành một dạng nó dạng như này. Đấy, như thế này là viết luôn cả những cái câu lệnh để nó có thể chạy được trên cái môi trường là CLI các thứ. Thì anh chị em có thể là tìm hiểu ở trong cái này một loạt những cái mà hợp đồng mẫu ở trong này. Đấy, thì cái dạng như nếu như chúng ta đi sâu vào đến cái giai đoạn mà anh chị em đủ hứng thú để có thể tạo ra một cái mẫu mới hoàn toàn đấy, thì mình có thể tham chiếu những cái đọc trước và tham chiếu những cái mẫu đã có sẵn ở đây mà bên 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 Malo Team của IOG họ họ lấy ra, họ tạo ra. Đấy, và ở đây thì mình có thể là tạo ra những cái từ những cái này mình có thể là tạo ra được, nghĩ ra được những cái mà mẫu hợp đồng mới. Đấy, thì tất cả nó đều đã có hết
những cái hướng dẫn ở đây rồi. Thực sự thì cái tài liệu gốc của bên Malo ấy nó rất nhiều. Thì ở đây thì cũng cố gắng là đưa những cái mà nó sát cái chương trình đào tạo và nó sát với những cái mà chúng ta sẽ làm việc nhất. Chứ còn nếu mà để nguyên một cái tài liệu từ cái trang Malo, hay là tài liệu một cái số trang khác, thì dịch không đủ, hay là dịch thì theo những cái mục đích khác nhau, thì sẽ không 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 thể là mà cover hết, hoặc nếu cover hết thì nó cũng sẽ lại thành là quá. Vậy thì Em thấy trong nhóm trong cái bảng đăng ký danh sách của lớp mình ấy, có một số anh chị là chưa có kiến thức về lập trình. Ờ, thì sau này khi nào mà thực hiện những cái buổi workshop thì anh chị có thể sử dụng các cái công cụ kéo thả thì không biết Blockly là ở đây. của alo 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 alo. Vẫn nghe đây, vẫn nghe rõ mày rồi. Alo. Vâng, thì sau này khi mà các anh chị tham gia vào những cái buổi workshop để lên ý tưởng cho những cái ứng dụng của Malo, thì anh chị có thể hoàn toàn có thể sử dụng những cái công cụ kéo thả để tạo ra hợp đồng trên trên giao diện website. Sau đó thì em sẽ hỗ trợ để chuyển đổi những cái hợp đồng đấy sang sang dạng Haskell hoặc là JavaScript để mình có thể nộp được cho IoT. Thì anh chị không cần phải lo về vấn đề lập trình đâu, mình chỉ cần hiểu ngôn ngữ Malo là gì, và nó có những cái chức năng gì, và mình làm sao có thể xây dựng được một cái hợp đồng Malo, hợp đồng tài chính thông minh trên trên cái công cụ Malo Playground là ok, là em có thể là có thể lên ý tưởng cho những cái workshop được rồi. Đúng rồi, đấy thì thực sự như mạnh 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 nói thì nó cũng không quá phức tạp đâu. Vì nếu như chỉ để cái mục tiêu mà tạo ra một cái mẫu hợp đồng mới ấy, thì ví dụ như anh chị em không chuyên về lập trình, nhưng mà nếu như anh chị em có kinh nghiệm ngoài đời, Đúng không? anh chị em đọc những cái hợp đồng này, và anh chị em thấy là trong cuộc sống tôi gặp được một cái loại mà hợp đồng tài chính mà nó được áp dụng rất nhiều ở Việt Nam, tuy nhiên là ở trên này nó không có, thì mọi người mới đề xuất ra những cái ý tưởng đấy. Và sau đấy thì trong cái lớp học của chúng ta, anh em có thể là tạo thành một cái nhóm. Đấy, anh em tạo thành một cái nhóm, anh em đề xuất ra cái ý tưởng và viết anh em tạo ra những cái mẫu. Thì thực sự anh em cũng không phải lo, bởi vì là anh em tạo ra mẫu ấy thì cũng không cần là anh em đi đến bước cuối cùng đâu. Thì bước cuối cùng thì thực ra là nếu như khó nhất anh em không làm được thì cũng sẽ có những cái đội, mình nhưng mình cũng sẽ thuê những cái đội lập trình viên chuyên nghiệp để có thể làm nó để ra hợp đồng on chain, hoặc là lúc đấy thì làm thì việc thẳng với cái team Malo của IOG luôn, để họ hỗ trợ, miễn là ở đây là cái ý tưởng của chúng ta mà thực sự nó khác biệt và nó có giá trị để người ta công nhận đấy. Chứ mình cũng không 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 phải là quá ghê gớm, mình cũng không cần phải nghĩ là quá ghê gớm là chúng ta phải nghĩ ra cái gì nó quá là khủng khiếp ở đấy. Thì mình cũng có thể làm mỗi người, mình có thể sau này mình có thể làm một việc nhóm đấy, mỗi người có thể là đóng góp một chút, mọi người có thể đóng góp là ý tưởng đấy. Chứ mình cũng không cần thiết là mình cũng không cần nghĩ là mình phải quá siêu vậy, như thế này như nọ. Vì thực ra thì mỗi người có một điểm mạnh riêng đấy. Ví dụ như những anh chị em mà chuyên về lập trình viên thì rất giỏi về code, nhưng thực ra thì đấy là anh em, nhiều anh em cũng chỉ ngồi code thôi. Đôi khi là những cái ý tưởng thì lại không nhiều bằng những cái anh em mà đi kinh doanh thực chiến ở bên ngoài đấy. Cho nên mỗi người đóng góp một chút. Thì nếu có thể là trong cái quá trình mà cái lớp của chúng ta mà học, thì chúng ta cũng có thể là phân chia nhóm với nhau để có thể giúp đỡ nhau làm việc. Đấy. Và sau này có thể sau này đi vào các vòng workshop thì cũng sẽ đi liên hệ với những cái anh em, những cái công ty, những cái đội nhóm mà Jimmy biết là họ có nhu cầu để triển khai những cái dự án, những cái đề áp của họ đấy. Và họ sẽ cùng vào đây để cùng đóng góp ý tưởng, và chúng ta ở đây sẽ cùng làm việc
để ra cái ý tưởng đó. Ví dụ như một cái mà ờ, ờ, một cái anh dự án A nào đấy anh ấy thấy hứng thú vào đây, thì tất nhiên đấy những anh dự dự án A thì người ta cũng đang có nhu cầu là muốn làm những cái đề app chạy trên blockchain, nhưng mà thực sự là họ không có kinh phí để thuê các đội lập trình viên, rồi là họ cũng chỉ mới dừng lại ý tưởng, họ chưa biết thì họ sẽ vào đây họ workshop với chúng ta. Và khi workshop ở đây thì anh em có hiểu về Marlowe, anh em có biết được cái thứ thì ta sẽ cùng nhau là build lên là những cái mới để thực sự thì ở trong cái dự án này là tập hợp rất nhiều dự định là sẽ là tập hợp rất nhiều các cái lớp anh em trong cộng đồng. Đấy, chứ cũng không thuần là anh em cũng không cần phải nghĩ là thuần vào đây là học ngồi lập trình code nó khô khan đâu, không khủng khiếp đến vậy đâu. Tuy nhiên ấy, thì để anh em có thể đi được đến cái bước cuối cùng thì thực sự anh em cũng phải rất là quyết tâm để học. Đấy, bởi vì những cái bài sau là nó sẽ cũng sẽ nhảy vào cái việc là có thực hành, có thực thi ở trong các cái môi trường code các thứ. Thì với anh em mà đã biết rồi thì những anh em mà biết rồi thì không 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 nói, những anh em mà chưa biết thì thực sự những anh em chưa biết gì ấy, và ngồi nhìn đọc những cái mà Haskell hay là JavaScript hay TypeScript như thế này thì cũng sẽ hơi bị bắt đầu chóng mặt. Đấy, những anh em nào quen rồi thì không phải nói Constant thì ai cũng biết rồi. Nhưng những anh em mà chưa ấy thì đọc và nó sẽ hơi bị, nhiều khi nó sẽ hơi bị hoang mang, nhưng mà tuy nhiên thì cũng không, anh cũng không phải ngại, thì ở đây cũng đã có Mạnh là người có cái kinh nghiệm rồi. Ừ, thì sẽ ở đây là trợ giúp anh em. à, Ngọc có hỏi là sau này có bài tập về nhà không ạ? À, ok, cái này chắc chắn Có. là có bài tập chắc chắn là có bài tập về nhà. Đấy. Thì ở đây thì anh em có thể xem qua về cái phần là giáo trình đào tạo. Đấy. Giáo trình là có cái phần giáo trình đào tạo thì nó cũng sẽ đã có ở đây. Thì bài buổi một thì thực ra thì cũng không không cho anh em làm quen, không dã cái bài tập về nhà ngay. Đấy, tuy nhiên thì những bài sau thì đều có cái bài tập về nhà hết. Thì đây là cũng một số những cái bài tập về nhà mà team đào tạo thì cũng có nghĩ ra. Tuy nhiên thì trong cái quá trình đào tạo thì cũng tùy vào thực tế, thì lúc đấy Mạnh sẽ có những cái mà bài tập thực tế với anh em và nó sát với anh em hơn. Hoặc Mạnh có cái đã có những cái dự định, có cái ý tưởng gì rồi thì Mạnh có thể chia sẻ với mọi người luôn đấy. Bài tập về nhà thì về cái phần mà tạo Malo trên Broccoli ấy, trên giao diện kéo thả ấy, thì em thấy là mọi người đều có thể làm được. Tuy nhiên là những cái bài tập liên quan đến lập trình hay là CLI thì có thể là khó so với mọi người. Thì em nghĩ là những cái buổi đấy thì chủ yếu là mọi người ờ, học để biết được là Malo nó có những cái công cụ gì và cách dùng như nào. Còn nếu mà khi nào mà có ai mà có nhu cầu muốn tìm hiểu sâu hơn thì lúc đấy thì mình có thể trao đổi trên nhóm, và mình sẽ mọi người sẽ trao đổi cụ thể xem là ừ, cái công cụ này khi mà áp dụng vào một cái bài toán thì nó sẽ đi nào. Thì em đấy em thì như thế thì nó sẽ phù hợp với mọi người hơn. Ok, có anh em nào có câu hỏi gì không ạ? Mình cứ hỏi thoải mái đi ạ, mình cứ hỏi thoải mái để tránh cái việc là anh em học nó hơi bị thụ động một chút. Đấy, hay là bây giờ thì đằng nào thì chúng ta cũng có thể là sẽ làm việc với nhau trong khoảng 2 tháng, thì thôi thì cũng rồi thì cũng sẽ biết nhau thôi. Thì thôi buổi đầu thì cũng xin mọi người có đôi lời giới thiệu và chia sẻ về bản thân của mình nhỉ. Ở đây thì Linh có biết ở đây có anh Kiên, chắc là lớn tuổi nhất. Thôi xin mời Kiên đại gia giới thiệu đôi chút về bản thân nhỉ. Anh Kiên này.
vì bế con rồi. Anh Sang biết đi, em thấy anh hay hoạt động ở trên cộng đồng nhưng mà cũng chưa biết nhiều về anh ấy. Trời ơi, cái gì vậy? Em tính trốn luôn á. Không vô em học cái em tính trốn luôn á. À, hello mọi người, thì em tên là Sang, chắc mọi người cũng thấy cái mặt em nhiều trên mấy cộng đồng rồi đúng không? Thì nói chung là em với lại một số anh em có làm cái cộng đồng về Cardano để mà chia sẻ những cái kiến thức cho mọi người. Cái background của em á, thì nó không phải là một nhà lập trình viên. Thật sự em là một kỹ sư. Thành ra là nó cũng có một chút gì đó mà kiểu như em có thể hiểu về kỹ thuật được, nên là em cũng có muốn hiểu hơn về lập trình. Tại thực ra lúc mà còn đi học á, trình em rất là ngu. Ờ, kiểu mấy cái ngôn ngữ như Pascal hay gì thôi mà em cũng cũng khó giải quyết rồi, nên thành ra là mình quyết tâm cái nào mình ngu á, thì mình cố gắng cho nó bớt ngu đi. Nên là em cũng muốn đi học để biết thêm nhiều thứ nữa. Đó thì mong là trong cái lớp của mình á, thì mọi người có thể hỗ trợ giúp đỡ cho em nhiều hơn về những cái bài tập về nhà. Còn nào khó quá thì có thể cho em copy luôn. Rồi em cảm ơn mọi người. Ờ, Ok, xin mời người tiếp theo. Ờ, anh Vũ Nam nhỉ, xin mời. Anh em đừng ngại, anh em không phải ngại, rồi đến đến lúc vào workshop thì anh em sẽ làm quen nhau nhiều hơn thôi. Ừ, chắc là không tiện đấy thì thôi nhờ mời bạn là Nguyễn Hà Thanh, là bạn nữ duy nhất của lớp, vài lời giới thiệu về bản thân để cho mọi người làm quen. Em chào cả nhà. Em tên là Thanh. Em đang làm lập trình mobile ạ. Em mới biết blockchain gần đây thôi. Cũng mới biết cộng đồng Cardano thôi ạ. Cho nên em muốn tham gia vào nhóm mình để em biết các dự án. Đấy là cách phát triển một smart contract trên Cardano. Ồ thế hay hay quá, cũng có background về lập trình. Em cũng làm chỉ lập trình mobile thôi ạ. Còn lập trình em cũng chỉ biết qua Solidity thôi. Con mới học cách đây khoảng vài tuần thôi ạ. Thực ra thì CIBC CBCA thì nó cũng không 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 nó cũng chỉ là cái cơ bản đấy thôi. Thì lập trình mobile thì chắc là biết React thì đến cái bài mà thực hành trên trên TypeScript. TypeScript thì chắc là mình cũng sẽ nhanh hơn và cũng có thể là giúp đỡ được lại các anh chị em khác. Con cũng biết qua JavaScript đấy ạ. Chứ cũng có code React biết qua thôi ạ. Biết qua là cũng hơn được rất nhiều người ở đây rồi. Xin cảm ơn bạn là Hà Thanh. Ok, không Ricky không ấy, không có ok. Ờ, Ngọc nhỉ, Ngọc có mở được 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 mic không em? Chắc không mở mic. Không. Ok. Cái này mình học thì mình học trong trong cái của mình thì chắc là mọi cái các cái bài tập các cái thứ thì mọi người cũng sẽ cần phải có cái mọi người cũng cần phải có cái tài khoản GitHub, thì không biết ở đây là anh em đã có tài khoản GitHub chưa? Nếu chưa có thì chắc là Mạnh cũng có
có thể hướng dẫn nhanh qua các anh em các cái thao tác tạo tài khoản GitHub rồi các cái bước update các thứ. Ok. Để em chút. Ờ, ok, cảm ơn Hà Thanh. Thì trong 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 khóa học thì Hà Thanh cũng là người mới tìm hiểu Cardano, thì trong khóa học có cái gì chưa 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 biết, chưa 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 hiểu về Cardano ngoài Malo thì cũng thoải mái có thể trao đổi hỏi. Thì ở đây cũng có rất nhiều anh em là biết và cũng hiểu sâu về Cardano, thì có gì cứ thoải mái trao đổi hỏi, ngoài Malo cũng được, không vấn đề gì. Mọi người thấy trang web GitHub chưa? Em gửi cái đường link của trang web này vào nhóm nhé. Ở đây em sẽ hướng dẫn mọi người tạo cái tài khoản GitHub để sau này mọi người có thể ờ, gửi cái bài tập về nhà của mình lên ờ, trên trên này để lưu trữ, và đồng thời là sau này mình cũng có thể dùng để báo cáo cho bên Catalyst. Ở đây người ta có cái nút đăng ký, thì ở đây mọi người điền cái địa chỉ email của mình vào nhé. Điền cái mật khẩu của tài khoản của mình. Điền cái tên tên đăng nhập của mình vào ở chỗ này. Ở đấy nó sẽ bắt mình
xác thực xem mình có phải là bot hay là con người tạo tài khoản. Ờ, sau khi vượt qua cái bước xác thực của nó thì họ sẽ gửi cái mã xác thực về cái địa chỉ mà email mà mình vừa dùng để tạo tài khoản. Thế mọi người cứ vào cái địa chỉ email của mình, xong rồi lấy cái mã và điền lại vào cho ai thôi. Sau khi tạo tài khoản xong thì mọi người sẽ sử dụng lại cái tên đăng nhập hoặc là cái địa chỉ email để đăng nhập lại vào cái tài khoản mà mọi người vừa đăng nhập vừa vừa đăng ký. Ở đây thì họ sẽ yêu cầu mình điền một số thông tin khảo sát, ví dụ là ờm, nghề nghiệp của mình hiện tại là đang là học sinh hay là giáo viên hay là lập trình viên, ờ, số năm kinh nghiệm của mọi người. Rồi thì mọi người cứ chọn bừa cũng được. Ở đây là chọn tài khoản miễn phí hay là trả phí thì mọi người có thể chọn tài khoản miễn phí. Ờ, ở đây thì sau khi kết thúc buổi khóa học này thì ờ, em hoặc là anh Jimmy sẽ gửi cái link vào cái trang cái kho bài tập của cái kho học này, và sau đấy thì em sẽ gửi thêm những cái hướng dẫn chi tiết bằng hình ảnh hoặc là bằng video để hướng dẫn mọi người cách mà upload, cách mà tải lên những cái bài bài tập về nhà của mọi người đã làm cho từng bộ học. Ở đến bước này là mọi người đã tạo thành công một cái tài khoản rồi. Ok anh Jimmy. Rồi đấy thì mọi người cũng nắm qua cái GitHub này. Thực ra GitHub này thì nó cũng giống như là những cái mà Google Workspace hay là những cái mà công cụ phần mềm mà anh em đi làm việc bình thường thôi. Chẳng qua là cái GitHub này nó là cái nguồn mà ờ, nhiều các cái hoạt động lập trình và nhiều lập trình viên là hoạt động nhất. Đấy, nó có thể nói được là khổng lồ về các nó lại code Git, các loại code ở trên này đấy, và chúng ta cũng hoạt động chính ở trên này nữa. Thế thì ngay cả sau này những cái mà chúng ta mà có nhóm anh em làm việc thì mình cũng làm việc cái việc là code thẳng qua cái GitHub này, rồi là mình làm bài từ GitHub trang cá nhân, rồi sau đấy là mình copy sang cái GitHub chính của cả cái dự án đấy, để chung vào thì mình sẽ làm chung hết trên này đấy ngay, và chúng ta cũng có thể là share những cái người trong nhóm với nhau để mình có thể làm việc ấy được chính thức hơn các thứ. Thì mình sẽ làm việc ở trên cái GitHub này, và mọi người cũng sẽ ở trên trên cái GitHub này. GitHub thì là nếu như ở cấp độ của cấp độ của cái lớp chúng ta thì thực ra nó
đơn giản thôi, nó giống như là anh em soạn email hay là anh em ngồi đánh văn bản Word thôi, nó không có gì là nó quá là nó quá là phức tạp cả. Đấy, mình thích thì mình đánh Word bình thường, hoặc mình không thích thì mình có thể là ấy nó ấy hơn thì mình dùng cái dùng cái code Markdown hoặc code HTML, code Markdown hay code HTML cho nó đẹp đẽ hơn. Thì cái đấy thì mình cứ dùng con chat GPT cho nó nó hỗ trợ cũng được, không có vấn đề gì hết. Thì ở đây là đấy, Mạnh đang thao tác cái việc là tạo cái report. Ừ, report là như là bài tập về nhà, thì sau này nó sẽ có những cái mà bài tập giao trên nhóm và anh em làm xong thì anh em up lên trên cái report của mình, cái file của mình. Đấy. Rồi thì chắc là sau cái buổi này, đến sau sau cái buổi này thì anh em nào có GitHub, cái trang GitHub cá nhân rồi thì không sao, anh em là chưa có thì em cố gắng tạo cái đấy để những cái buổi sau thì có thể là làm được cái bài tập về nhà đấy, hoặc sau này là chúng ta có phân phân ra các cái nhóm làm việc chung với nhau thì chúng ta có những cái GitHub để có thể là làm việc chung với nhau luôn. Thì cũng để anh em tạo cái làm quen với cái môi trường, môi trường này. Đây là màn hình là mình tạo những cái file đấy, thì mình cứ up thẳng cái file bài tập về nhà này lên thôi. Em vừa tạo xong một cái vừa nộp xong một cái bài tập vào cái kho bài tập em tạo thử. Đấy, thì mọi người sau này mọi người có thể vào cái kho bài tập này, xong mọi người add file ở đây, hoặc là upload file từ cái máy tính của mọi người lên cũng được. Ví dụ như nếu mà em tạo file trực tiếp trên này thì em tạo file xong rồi mọi người có thể nhập ờ, cái bài tập về nhà của mọi người vào đây, xong rồi mọi người điền cái tên file của mình vào, chả thế. Xong rồi mọi người ấn cái nút màu xanh này, rồi ấn tiếp cái nút màu xanh đấy, thì nó sẽ lưu cái bài tập của mọi người vào cái kho bài tập ừ, của của học. Đây em tạo ờ, thử để hướng dẫn thôi, còn sau này khi mà anh Jimmy anh sẽ đưa cái repo, cái kho bài tập chính của cái ấy, của các khóa học, thì em sẽ làm lại một cái video hướng dẫn mọi người cách up lên cái repo đấy. Đúng không? Thì sau này thì Jimmy sẽ tạo một cái repo từ cái GitHub chính. Đấy, chúng ta sẽ tập trung hết vào một cái GitHub chính của dự án. Đấy, trong đấy thì nó sẽ có những cái mà nhánh repo về bài tập về nhà của anh em. Đấy, nó ghi nhận cái kết quả học tập hoặc cái kết quả làm việc của anh em, thì sau này anh em cứ up thẳng về đấy. Các thứ, hoặc là anh em có cái trang cá nhân của mình, sau này anh em copy sang bên kia. Đấy, cũng được. Ok, còn ai có cái câu hỏi gì ờ, liên quan đến toàn bộ chương trình chung hay là trong cái nội dung cái bài học của hôm nay không ạ? Thì cũng mong anh em tích cực tương tác với nhau, chúng ta có thể là làm việc được với nhau tốt hơn, để cái khóa đào tạo nó có thể là nó hiệu quả hơn.
thì có thể là cùng nhau giúp đỡ và hoàn thiện nhau được hơn trong cả khóa học này. Và hơn hết thì như Jimmy cũng nói lúc đầu rồi, thì để đi được đến đến cuối dự án hay là đi được đến những cái giai đoạn tiếp sau của dự án thì cũng cần anh em phải có cái ờ, đam mê. Đấy, anh em phải có những cái động lực, thì cái việc mà anh em chịu khó tương tác này, chịu khó trong học hỏi này thì nó cũng là một cái điều kiện để chúng ta có thể đi được cái tiếp theo. Ngoài ra còn được giải thưởng nữa đúng không anh? Cái gì cơ Giải em? thưởng khá Ngoài ra còn được giải thưởng nữa đúng không? Ừ, bình Em thường thấy giải thưởng khá to đấy. thì anh đã nói rồi đấy, thì ai đủ cái năng lực thì hoàn toàn có thể là được đến 10.000 ADA. Đấy. Và cái này là nói thật đấy, làm thật chứ không phải là nói chơi. Bởi vì như thế này là nếu như mà thực sự mà có nghĩa nó sẽ diễn ra như này, thì trong cái quá trình mà anh em làm việc ấy, không, cái này không phải là cào bằng, nói thẳng luôn với mọi người là không phải cào bằng nhé, chứ không phải là ai vào là cũng được, ai vào cũng có phần đâu. Anh em làm sau đó anh em sẽ có cái biểu quyết. Đấy, sẽ có cái biểu quyết và khẳng định là sau khi biểu quyết xong là Jimmy sẽ mang cái này đi làm việc với mấy ông Malo team của LG. Đấy, chứ không phải là chúng ta ngồi đây vẽ vẽ là xong rồi là chúng ta bảo là cái này là kết quả của chúng ta, nhưng đến lúc đấy bên cộng đồng quốc tế hoặc là bên team của người ta bảo cái này các bạn không có cái gì là sáng tạo đặc biệt cả, thì ừ, mình cũng không có được người ta cấp quỹ cho đâu. Đấy. Thì khẳng định nó là như thế chứ không phải là cào bằng. Đấy, anh em cũng phải có ý tưởng, cũng phải có sáng tạo, cũng phải có làm việc thật. Đấy, và mình làm việc với ờ, mình sẽ có cái cơ hội mình làm việc với những cái người mà ở trong IOG, ở trong iOS HK mà từ trước bây giờ chúng ta cứ ngồi kiểu như ôi mấy ông bên dự án nghe nó như kiểu trên cao cao cao, thực ra chẳng gì khó cả, mình cũng có thể làm việc với người ta, mình cũng sẽ có cơ hội mình làm việc với người ta. Đấy. Thì giải thưởng nó cũng lớn. Đấy thì như nói với anh em rồi, nó cũng không quá khó đâu. Đấy, mình chỉ cần có cái ý tưởng thôi, nhưng mà thực sự thì nó cũng không dễ. Nếu như mà anh em không, chỉ đơn giản như này, anh em không đọc hết, không đọc và không hiểu hết được mười mấy cái hợp đồng mà người ta đã làm ra, thì chắc chắn là anh em không nghĩ ra được cái mới. Đấy. Nếu như anh em không không hiểu được những cái cơ bản nhất của Malo thì những cái mình nghĩ ra nó không triển khai được. Đấy, có những cái mà ngôn ngữ lập trình của Malo nó chưa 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 có hoàn thiện hay chưa làm sao thì mình lại sẽ không thể được. Ok, thì xin Mạnh còn cái nội dung gì nữa trong cái buổi đầu thì chắc là mình cũng nhẹ nhàng làm quen giới thiệu với nhau thôi. Những buổi sau thì nó sẽ đi học chuyên sâu Vâng. hơn, cũng có thể là anh em sẽ bớt cảm thấy nó nhàm chán hơn. Ok, Mạnh còn nội dung gì muốn Ok, em thì phải không có nội dung gì cả, chỉ à, muốn giới thiệu một chút với mọi người thôi. Thực ra như anh Jimmy đã giới thiệu thì em tên là Mạnh và cũng là một lập trình viên, em sinh năm 94. Hiện tại thì cũng
làm việc sau khi ra trường làm việc được khoảng 7 năm rồi, và có 3 năm tìm hiểu sâu về Cardano. Ờ, Thực ra thì đây là lần đầu tiên mà em live chia sẻ kiến thức với mọi người, cho nên là cũng có một số phương pháp và chưa tự tin lắm trong quá trình chia sẻ của kinh nghiệm, nên là mọi người nếu mà thấy vẫn chỗ nào cần điều chỉnh để nhanh hay chậm, hay là chỗ nào chưa nói rõ, thì mọi người cứ trao đổi để thẳng thắn với em, để em có thể điều chỉnh cái nội dung và cái cách thức chia sẻ của mình cho nó phù hợp hơn với mọi người. Có thể là cái nội dung mà em chuẩn bị để chia sẻ nó khó hiểu quá, và mọi người cần nhiều nhiều hình ảnh hơn để minh họa cho cái nội dung đấy chẳng hạn, thì mọi người có thể đề xuất để em điều chỉnh cho nó phù hợp. Và ngoài ra thì mọi người ờ, em mong là mọi người thường xuyên trao đổi trên cái nhóm Telegram, hoặc là trao đổi trong cái buổi họp, để mọi người thứ nhất là làm quen với nhau hơn, và thứ hai là hiểu hiểu rõ về cái nội dung của cái buổi họp hơn. Thế thì mọi người cũng cũng toàn anh em trong cộng đồng thôi. Thế thì như Mạnh cũng chia sẻ nó cũng rất thật và rất chân tình. Đấy, thì cái lý do mà Jimmy mời Mạnh làm cái giáo viên này thì cũng là muốn chia sẻ những cái mà công việc, chia sẻ những cái nguồn tài nguyên hết cho anh em cộng đồng. Cái dự án nó cũng có sẽ có rất nhiều những cái mà độ mở, và nó đúng với tính chất là cái những cái dự án catalyst, đấy là chia sẻ hợp tác ngoài cộng đồng. Thì Mạnh thì có thể là thế như Mạnh nói thì Mạnh không chưa có cái kinh nghiệm mà chia sẻ hay giảng dạy nhiều, nhưng thực sự thì Mạnh là người rất là nhiệt tình, và Mạnh cũng là người có cái chuyên môn về cái lập trình rất là tốt. Thì mọi người cũng tương tác với nhau thì để Mạnh có thể là giúp đỡ mọi người, và mọi người cũng giúp đỡ lại Mạnh để có thể hoàn thành được toàn bộ cái khóa đào tạo. Ok, anh nghĩ chắc là buổi một thì anh em cũng làm quen nhau đến đây. Cái thứ thì cũng khởi động một cách là nhẹ nhàng thôi. Thì chắc là nếu mà Mạnh không còn vấn đề gì về chỗ bài giảng nữa thì chắc là lớp học chúng ta tạm tạm nghỉ hôm nay, và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào trong buổi tuần sau. Ok, thì cũng, nếu mình Ok. các anh em không còn ai có câu hỏi nữa thì cũng cảm ơn mọi người trong buổi đầu tiên. Đấy, thì, hẹn mọi người lại trong cái buổi thứ hai. Đấy, thì hứa hứa hẹn là sang buổi thứ hai nó sẽ sinh động hơn, và cái độ khó của nó cũng khó hơn cái buổi này, nó cũng khá khá, thì anh em cũng sẽ bớt buồn ngủ hơn. Rồi, ok, thì chắc là xin Vâng, có bạn có chị Hà xin tài liệu về về à, cái file slide hôm nay đúng không ạ? Thì em sẽ gửi vào nhóm tele cho mọi người, kể cả cái video ghi lại buổi học hôm nay cũng sẽ được gửi vào nhóm Telegram. đúng rồi. Thì sẽ những cái video này thì sẽ gửi hết vào trong nhóm Telegram. Đấy, ờ, cho mọi người. Nó là cái tài liệu tài nguyên học tập của mọi người thôi. Ok, thôi thì ờ, xin chào tất cả mọi người, thì hẹn gặp lại mọi người vào tuần sau, và hẹn gặp lại ở trong những cái cuộc trò chuyện trao đổi trong Telegram. Xin Vâng, chào tất cả mọi người. chúc chúc mọi người ngủ ngon. Ờ, Cảm ơn Mạnh đã chia sẻ buổi ngày hôm nay. Cảm ơn anh Jimmy, cảm ơn cả mọi người. Hẹn mọi người tuần sau. Xin chào tất cả mọi người. Mọi người cứ chủ động ao đi ạ.